It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. Thủy hay pháp sư? Hello anh em nhá. Nay tôi mới nhận được cái bản Việt hóa mới nhất của bên Red Team, tựa game Hogwarts Legacy. Đấy, thì tôi sẽ bắt đầu cái hành trình Hogwarts Legacy của mình. Chờ đợi cái bản Việt hóa là khá là lâu, bởi vì cũng muốn là trải nghiệm trọn vẹn nhất cái cốt truyện của thế giới Harry Potter. Đó, thì ở đây anh em có thể thấy là cái phần lựa chọn phù thủy hay pháp sư. Thế thì phù thủy là witch, thường ở bên nước ngoài người ta sẽ dành cho nữ, còn pháp sư là wizard, đó là nam, bởi vì là cái vấn đề giới tính đang khá là căng thẳng trong cái bộ tựa truyện Harry Potter, thế nên là người ta mới phải làm như vậy. Rồi bây giờ ta sẽ lựa chọn một chút về cái mái tóc nha, nhanh thôi, rồi vào game luôn, đỡ mất thời gian. Cũng ngầu tí nhỉ. Về ngoại hình nhá, thì anh em có thể lựa chọn nam nữ thoải mái, nhưng mà như cái tôi vừa nói ấy, là cái witch hay wizard ấy, thì anh em phải lựa chọn, bởi vì là khi mà anh em là wizard thì anh em sẽ không vào được cái ký túc xá của nữ. Đó, nhưng mà tôi cứ giới tính gì tôi lựa chọn thôi. Màu tóc này, da mặt này, đốm tàn nhang này. Tôi cũng có cái nốt ruồi ngay mắt này, thì là tôi sẽ lựa chọn cái này nhá. Ok. Còn gì nữa không nhỉ? Tóc à? Tóc nhìn đần đần nhỉ. Ui, cái này nhìn được đấy nhỉ. Hay cái này. Này săn tí đúng không? Ok anh em, thế thôi. Đó thì đây là tôi nhá. Bắt đầu hành trình. Có vẻ như chúng ta chuẩn bị lên đường được rồi, giáo sư Pick. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me all the time. Ui, ông này chắc vừa độ thổ đến này. Oh, Eleazar. George. Glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatergoers in the West End. Thế nhiệm vụ của những ông này là đón mình đến trường này. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start of term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you.
ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. Có cú kìa. Có xe ngựa tự di chuyển này. Cho anh em nào không biết thì vì sao cái xe ngựa này có thể tự di chuyển. Thực ra là nó có một con vật kéo, nhưng mà con vật này á thì là chỉ có những ai mà đã từng nhìn thấy người chết, tức là nhìn thấy một cái chết nào đó thì mới có thể nhìn được. Người ta gọi nó là vong mã nhé. Warner Bros giới thiệu. Như anh em đã biết thì Harry Potter là cái tuổi thơ của anh em từ những năm xuất bản tại Việt Nam là năm 97, 98. Đã đi theo tới bây giờ là đã được gần 20 năm. Glad I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your traveling companion? Đây là giới thiệu về mình đây. Mình là một học sinh mới. New. Yes, sir. I'm starting school as a fifth year. Mình bắt đầu nhập học mới là năm thứ 5. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Mình là một trường hợp đặc biệt. Nor have I. Of course, as the other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Tức là mình học muộn hơn người ta Well, 4 năm này. you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Ông Osric này là làm ở bộ phép thuật. Have you seen this? Có một bài báo này về Goblin này. I have. Sự nổi dậy Goblin. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Goblin này tên là Ranrock. Although I've yet to convince my colleagues of the ministry, em nhìn bên ngoài thấy con rồng chưa? he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died. Wondering what the ministry knew about his activities. Đã từng cảnh báo bộ Before là I could respond, I received bọn yêu tinh này nó nổi dậy. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume that she had to get rid of it quickly ông Fig này gửi cho ông to keep it safe. Presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol, what's that glow? I don't see a glow. Mình có khả năng đặc biệt là có thể nhìn thấy cái vầng sáng nào đó ở trên cái hòm thư này này. Đấy, anh em nhìn thấy đúng không? Anh em giống tôi mà. Merlin's beard. How did you? Wait. We did. Vãi lìn. Thôi xong rồi. Mấy con rồng đẹp thế. Thôi, anh ôn thích đi rồi. Đấy, anh em thấy chưa? Khi mà nhìn thấy người chết, anh em bắt đầu nhìn thấy con ngựa rồi đấy. Nhanh ấy. Chúi xuống. Ủa, mày quá, độn thổ kịp trước khi bị đớp. Are you all right? You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. Tôi sẽ giảm tiếng lại một chút nhá. Vì nó hơi ồn. G để hồi phục.
Ai đâu ấn nút xuống đúng không? Vậy tôi đang sử dụng tay cầm mà. What happened? Poor George. I can't believe he... Thế là ông George này đi What rồi the đấy. hell got into that damn thing? Chuyện gì quái quỷ xảy ra từ đó vậy? Mid-air? Một con rồng tấn công A xe kéo typical giữa không dragon trung. would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Port key? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. Cái chìa khóa mà anh em mở được trong cái hòm đấy ra là một cái khóa cảng nhá. Khóa cảng là cái kiểu như chạm vào nó sẽ biến đến một cái nơi đã được mà thiết lập sẵn ấy. But stay close. We've no idea who created this port key. Được cái đi chúng ta vẫn chưa biết vì sao có kẻ nào đã tạo ra cái khóa cảng đó. Ok. Hơi chói nha. Ui, đẹp thế. How far did that port key take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, Ta đã bị đưa đến cao nguyên của Scotland. The port key was meant to lead us there. I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that port key to George for a reason. And I believe that she and now George died in pursuit of whatever it was meant to lead to. Và thật là trùng hợp là nó lại rơi vào tay của chúng ta. And wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Ông giáo sư này lo là chúng ta đến đây trong khá là muộn đấy, nên là các cái dấu vết còn sót lại không có rõ ràng. A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long forgotten form of ancient magic. Vợ ông này có hứng thú với pháp thuật cổ xưa, nghiên cứu nó, khả năng chính vì thế mà chết đấy. Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Chúng ta đang làm quen với các cái Hogwarts sự Castle di was chuyển built trong by game. and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the port key, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. Bên dưới có một con đường. Ok. But sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. Ấy, vợ thầy But giống em đấy. magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Đúng rồi. Những ma thuật đấy vào tay em thì thầy đừng hỏi luôn. Is that ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Đây là một kết giới ma Someone thuật wanted to block this path. dùng để chắn đường. Let's see some of that wand work you were practicing. Focus on the center. Ấn RT để thi triển phép thuật cơ bản. Ok. Ai chà. Excellent. Sắc. Vợ tôi định hôn tôi không ạ? Tôi giật mình luôn. That was a bit rougher than I'd expected. Giật mình về những sự yêu thương ấy. Hí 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 hí. Ah, up there. Ai chà. We're close now. It's just ahead. Hết đường rồi thầy ơi.
làm gì có chỗ đi. Ôi gió to thế. Steady yourself. Reparo. Reparo. Ui, xịn quá không ạ. Ui, thầy khạnh thế. Thầy xây mẹ hẳn một cái đường luôn ạ. Kinh thật. Thầy bao giờ em mới khỏe như thầy ơi. Why would someone have built this here? Tại sao lại có người xây thứ này ở đây? That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. Tìm kiếm xung quanh xem có nơi nào đáng ở không. Mẹ với em thì chỗ nào ở đây nó cũng đáng ở hết thầy ạ. Bản đồ nhỏ hiểu thấy như xung quanh. Bạn đang ở chính giữa. Ok. Điều tra. Professor, it's a mural of some Đây có kind. vẻ là một bức tranh đá. Perhaps our host was a noted seer. Có vẻ chủ nhà của chúng ta là một nhà tiên tri. Hay à, trên này có mấy cái quật bài đúng không? Thế thôi à? Xịn quá. Professor, this statue... This may have been his home. Khả năng ông này là chủ của nơi này. Ồ, ở đây có đường đi này. Đẹp quá, đẹp quá. Rồi. That enchanted crystallized stone again. Tại sao phiến đá pha lê lại But được what could it be blocking? điểm phép đó? À, What's this? Professor Fig! đây chính là cái dấu hiệu mà mình có thể nhìn được đấy. Giống như cái ở trên cái thư mà vừa nãy ở trên xe mình nhìn thấy được này. Thấy ơi. À đây rồi, đã chạy đến đây rồi. Nhanh vậy. How odd. Kỳ lạ thật. Why would Tại sao someone có have người conjured muốn that dựng một phiến enchanted đá ma thuật ở stone đây? here? And how is there a room behind it? Căn phòng đằng What sau. room? I don't see anything. À ông này ông There's không nhìn that gì glow cả, again, ông này không nhìn like thấy the gì. glow on the portkey container. Mỗi mình nhìn thấy cái dấu hiệu thôi anh em ạ. What in Merlin's name? Ui. Chạm vào cái anh em bị dịch chuyển luôn đến chỗ khác rồi này. Where are we? I don't believe it. Em believe. Đây là đâu? Đây là đâu anh em? Đúng trong một cái hầm nhỉ? Đánh thức gã yêu tinh. À đây là đang ngủ đây à? Hello? Hello. Vẫn đang ngáy ạ. À, hèm mấy bãi cứt. Ui, yêu tinh xịn thế. It can't be. It can be. Không thể nào. Mà thầy nhìn cứ gian gian không ạ? Just a moment. Welcome to Gringotts Chào mừng Visiting đến ngân Bank. hàng phù thủy Gringotts. À, đây là ngân hàng phù Vault thủy number đấy. 12, I presume. Precisely. Phòng số 12. The key? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. À, cái chìa This khóa đấy way, là ở then. ngân hàng Gringotts. Ngân hàng Gringotts là ngân hàng phù thủy, ngân hàng do bọn yêu tinh điều hành.
Ngân hàng này được đồn rằng là ở sâu dưới lòng đất và không ai có thể cướp, do được bảo vệ bởi các con rồng. Đấy, trong chuyện là người ta nói vậy không ạ? Giữ cho tay của khách ở bên trong xe nếu không muốn bị mất chúng. Wow. Wow. Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The Có vault hàng you see trăm now at the cái hầm nearest. chứa ở Are trong private Gringotts. entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Vậy Only thế. one with great wealth or power, or both, could have arranged Ta for đang ở such a trong thế service. giới phù thủy Harry Potter đấy không ạ? You want to take a breath? A what? That waterfall washes away Thác nước đó all sẽ rửa trôi mọi bùa ếm. It's a security Tức là measure. Experience the anh em mà thief's dùng downfall bùa phép để before, have you? cải trang thì là anh em cũng sẽ bị These thanh are tẩy. the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Đấy, Vault anh em number nhìn chưa? 12 was commissioned shortly after Gringotts Cái was tầng hầm founded này over là nằm 4 centuries sâu ago. dưới lòng đất. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. Đến rồi à? Vault number. Bảo vệ Vault 12. hầm số 12. Momentous day. On your way. Lão này như kiểu lão bảo vệ ở đây đúng không? Cái hầm số 12 này là cái bọn yêu tinh này nó chờ rất là lâu rồi. Không biết vì sao. Professor, the armband that Cái guard găng is tay wearing của was tên bảo gone. vệ đang đeo cũng phát sáng. The glow you saw on the portkey container? À, tức Now là darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. tức là mình nhìn thấy được những cái dấu ấn mà cái bọn hại mình này có thì bạn. Cái bọn nó muốn cướp cái chìa khóa đấy có Here we are. cái dấu ấn mà mình có thể nhìn thấy được. Đây, chúng ta đã tới căn hầm số 12 rồi. Wow. When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. Hàng trăm năm trước mới có In người that đến cái hầm time, này. no one has visited Vault 12. Từ đó tới nay là mình là người đầu tiên đấy. Thật là tuyệt vời. Trời ơi. Vault 12. Thank you for your help. Cảm ơn vì đã giúp đỡ. Đây là hầm số 12. À, mình nhận được 53 đồng vàng. Ok, đi vào thôi. What do you suppose we Tôi should be nghĩ chúng ta looking đang for? tìm kiếm thứ gì. I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault Những 12 quy tắc hầm indicate that I 12 am to nêu grant rõ tôi chỉ access được to the dẫn người giữ Hogwarts khóa vào bên key trong và and sau then đó đóng close cửa the lại. door. Wait. Thế là bị cha bạn bị bẫy à? That was đéo nào certainly nhỉ? unexpected. Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps. Revelio. Revelio. Yes, a revealing Của tiết lộ. charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. Ôi, tôi đang học phép thuật đầu tiên không ạ? Revelio. Xong, tôi đã học xong. Ấn nút sang. Revelio.
Phải dùng Revelio. There, I saw something. Ở phía trước Move có a cái gì bit đấy. closer and try again. Đi đến gần và thử. Hầm số 17. À đây là số 17. Đây là số 24. Không biết có gì ở đây. Đâu được rồi. A door. Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... Đây là I một cánh do, cửa Professor. với That symbol has the same glow as the one I lại saw với in cái the biểu tượng portkey đấy. container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. Ok thầy ơi, thầy lùi lại đây để con xử lý nó. Lumos! Ôi, Lumos kìa. This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. Ê, dạy Lumos em nè. Our way out. Do you think this is some sort of test? I do. But to what end, I can't say. Stay close. Không dạy à? There will be no disapparating if things go Ôi, poorly. đi boy. Not out of Gringotts. Giới thiệu lại với anh em một chút thì chúng ta là học sinh năm thứ 5. Năm thứ 5 tức là 16 tuổi, 17 tuổi à? 16 tuổi à? Bởi vì sao? Bởi vì 11 tuổi là bắt đầu sẽ được vào năm thứ nhất của trường Hogwarts. Đấy thì mình đến tận năm thứ 5 mình mới được tuyển vào. Vì lý do nào đó mà họ bỏ quên cái tài năng của mình. Mẹ chó má không? Revelio. Khốn nạn không? Nhưng mà bởi vì mình đỉnh vãi nè, mình chỉ cần được ông thầy này ông dẫn dắt một thời gian là mình đã đuổi kịp bọn năm thứ 4 để chuẩn bị bước vào năm thứ 5. Chuyện Harry Potter thì nó được xuất bản lần đầu tiên I see something vào up năm ahead. What is it? That 98. glow again, but on the floor. Đấy, mình lại nhìn thấy được một cái dấu ấn gì ở đây rồi. Xuất bản đầu tiên vào năm 98. Thì tôi nhớ cái ngày đầu tiên tôi mua quyển truyện Harry Potter là nó là cái tập nhỏ, tập lẻ đấy, Revelio. chứ không phải là một cái tập dày đâu nhá. Thì hôm đấy là tôi đi học về, tự nhiên thấy cái quyển đấy thôi, không biết là tại sao lại phải mua. Ui, mua về đọc cuốn luôn, quên ăn quên ngủ luôn. Lumos! What happened? Lumos. When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Ở dưới lớp băng là có đây. Yes, sir, I'm fine. Có ai đang tàng hình ở phía You trên lớp seem băng. to have caused the floor to change. Có vẻ như trò đã làm That sàn nhà thay đổi. statue. What statue? Ông này cũng không nhìn thấy I cái see gì luôn some anh sort ạ. of statue, but only as a reflection in the floor. Chỉ anh em nhìn thấy thôi. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Ông này ông di chuyển là cái Perhaps bóng nó you sẽ chiếu should theo. pass Lumos. Đúng rồi, dạy em Lumos thầy ơi. Chuẩn rồi. Đấy, tôi đã học là Lumos rồi các bạn ạ. Đây là một phép thuật cực mẹ nó kỳ nổi tiếng trong Harry Potter luôn. Lumos chiếu sáng. Giữ LT RT RT thì nó sẽ hiện lên các cái phím chọn cho mình, ấn Y. Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. Đây, chắc là cho nó quay khớp với lại cái bóng. Đấy, đúng rồi. Ôi vãi. Như nào? Đừng bảo phải đi. Potato. Accio. Descendo. Ui, phải đấm nhau bọn này à? Ui, mẹ thầy xịn thế. Thầy ơi, thầy mạnh quá. Thầy mạnh quá.
Ấn đi để đỡ đòn của kẻ địch. Ai à? Tôi phải đỡ 3 lần không ạ? Em đi. RT để phá hủy các bức tượng. Xong rồi. Vâng. Đây em đứng ngay đây, thầy đỡ cho em cái. Em đã học được mấy cái phép kinh kinh đâu. Tôi ăn rồi. Lumos. Professor. Thầy biến mẹ đâu rồi? Professor, where are you? This isn't good. Lumos. Where am I supposed to go? Mình đang đi cái kia, à mình cứ đi chuyển là cái kia nó. What's happening? Từ đã, đằng này có cái dương hay sao anh em? Seem to be leading me somewhere. Ngon. Được tiền. Revelio. Lumos. Ê, còn dương nữa. That's Cái Revelio này tìm được dương anh em ạ. Đấy, mẹ đi phải năng nhặt chặt bị, mình chơi hát mà. Chơi hát mình không thể gọi là làm linh tinh được. Lumos. Revelio trước này. Xong rồi Lumos này. À đây. Đấy. Mình phải chiến đấu để ra khỏi đây. Vãi trưởng. Ơ kìa. Kinh đấy. À, B là lăn. Ok. Trong lúc giữ y trong lúc Protego để phản công và làm choáng. Ok, em biết rồi. Gì nữa? Vẫn còn à? Đã bao giờ luôn. Ai à? Táo. À đúng rồi, mình phải phản công 3 phát. Đây là nhiệm vụ của mình. Ok. Ai à? Con lợn nhá. Chúng mày đang đùa mẹ với siêu phù thủy đấy con ạ. Thấy chưa? Lumos. Revelio. Lumos. Rất láo. Lumos. Ô mày là chúa tể hắc ám tương lai mà chúng mày. Không, cũng đéo phải là chúa hắc ám, nhưng mà ý là Revelio. mình sẽ không làm mấy trò bù láo giết người vớ vẩn như mấy anh em Voldemort. Cứ thằng nào láo em mình đấm. Láo phát đấm luôn. Lại đi đâu đây? Ôi, đây là một cái cửa cái kiểu dịch chuyển này nhá. Con này khả năng đấm boss rồi. Con này khả năng cao là đấm boss. Từ đã hòm. Tất cả mọi thứ phải mở hòm trước.
nói chuyện sau. Điều tra, đây là cái gì? Tôi đoán cái này là cái chậu tưởng ký. Đấy, tức là nó lưu giữ, quên, nó là cái để xem lại cái trí nhớ của một người. There you are. How did you... What is this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. Chậu tưởng That is ký. a pensive Tôi biết ngay mà. for viewing memories. Không phải nói điều như bất kỳ cái gì về Harry Potter tôi đều biết không ạ? Tôi là fan cứng, fan cuồng luôn. Đây là trí nhớ của một ai đó. Bây giờ chúng ta sẽ xem nó là cái gì. Nhúng mặt xuống không ạ? Rồi nhúng mặt xuống. Đấy. Chúng ta đang tiến vào ký ức của người khác. Có vẻ như ông pháp sư này là cái ông tạo nên cái khu này. Đấy, ông đang xây dựng này. Chứng tỏ ông này cũng thuộc lại ghê gớm ấy. All is in place. Charlie Woodrock. Perhaps too well. Rockwood. I wonder if the path we've created May be impossible to follow. Đây là hai ông đã tạo nên cái nơi này. For one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Tức là những cái ông này là đã tìm ra những pháp thuật cổ xưa cực mạnh. Bây giờ là sẽ truyền lại cho những ai có thể nhìn thấy cái dấu vết mà chúng ta nhìn đấy. Thì ra là We've done all that we can. Dấu vết của những pháp thuật cổ xưa. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Đúng rồi thầy ạ, em nhìn thấy cái dấu vết đấy ấy. Can I see? Con có thể nhìn thấy phép thuật. Traces of an ancient magic to be precise. The magic that Ma thuật Miriam mà had Miriam đã luôn tin rằng nó tồn tại nhưng mà không bao giờ có thể xác thực được. but could never. Tiếc quá, vợ ông này chết mất. Bà ấy tin vào cái pháp thuật đấy nhưng mà And perhaps chưa chứng George thực được. died in pursuit of knowledge that has been dormant Đã for chết centuries. khi theo đuổi kiến thức đã ngủ say hàng And trăm you, năm. it seems, Và mình are là the key to cái understanding why. chìa khóa. Cái thằng yêu tinh vừa nãy, yêu tinh vừa nãy đến anh em ạ. Who were they? I don't Rap know. rốc, But ran sir, rốc. you shouldn't be in. Đây là con yêu tinh phản loạn đấy. I was right. Ta đã đúng. Ranrock. Răng rốc. Seems my Có vẻ như danh tiếng của tạo không tệ. Ta bắt đầu nghĩ rằng không ai có thể lọt được vào hầm chứa của Rackham nữa. And why are you here? Rồi vào đây làm gì? Đấm vào mồm nó đi thầy ơi. Không cần làm thế, hãy đưa cho ta bất cứ thứ gì các ngươi tìm thấy ở đây. Chúng ta có thể được ai lấy đi, co cai lì. Đéo giờ luôn đấm vào mõm nó thầy ơi. Đấm vào mõm nó đi. Sir, they have the key to the vault. Họ có chìa khóa của hầm chứa. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, Ông này I đang must bênh mình. insist. I was Ông to yêu tinh grant này đang bênh access mình. only to one with the key, and you didn't have. Vai lìn giết luôn ạ. I have no patience for traitors. Ta không có thời gian cho lũ phản bộ. Where were we? I'm not giving you Đúng any. rồi, đưa cái lìn. Well, perhaps your young friend Ô, here nhắm đến will be tao more á, mày điên à? Ui, thằng yêu tinh này khỏe quá. Cái gì đấy? Ai à? Đây là chắc là cơ chế phòng thủ không ạ?
Chống trộm. Trời, mẹ trêu cậu. Ai à? À, có cái tường, có đường. Té. Ôi, nó sắp thi thằng ấy rồi. Giáo sư ơi, té đây. Nhìn nó đéo đi. Té. Đúng rồi. Chúng ta đến đâu đây? Are you all right? Em ổn thế này. Ngon, em vẫn ngon. I've never seen so powerful a goblin. Chưa bao giờ thấy một gã yêu tinh nào mạnh như vậy. Wholly Anh unaffected gần by như my không bị ảnh hưởng magic. bởi ma thuật. Bọn yêu tinh bình thường đã mạnh rồi mà thằng ô này nó mạnh hơn. Chúng ta đang ở đâu? It can't be. Không thể nào. It seems those who set up the pensive, the Có vẻ những người đặt cái chậu ý tưởng về đây và cả cuộc hành trình này, ai đó có khả năng của trò cuối cùng sẽ dừng chân ở đây. to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. Thế là chúng ta đến trường Hogwarts đấy. Hogwarts. Ôi, đây rồi. Con tàu hỏa màu đỏ xuất phát từ sân ga 93/4. Tôi đang tận hưởng những cái giây phút mà bất kỳ một fan truyện nào trong gần 20 năm chờ đợi và luôn luôn mơ ước là được tham gia vào cái thế giới này, không ạ? Ui lắm, tuyệt vời luôn. Đấy, chúng ta chắc là đang ở sảnh. Đường vào sảnh đây. Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of thầy Ranrock. sẽ liên hệ với lại bộ phép For thuật. the moment, I ask that you keep all that's happened this evening Ta sẽ phải giữ bí mật. between you and me. Of course, sir. Đương nhiên. Thank you. Em phải kín bưng luôn thầy. Ready for the sorting ceremony? Sẵn sàng. Wow. Ông này chắc hiệu trưởng. Cái mốc thời gian khi mà diễn ra cái câu chuyện này á, nó trước mốc của Harry Potter đến hàng trăm năm. Phineas Nigellus. Thời này thì hiệu trưởng là Phineas Nigellus Prepare Black. yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join Giáo us. sư Black. The sorting Chào mừng ông đã quay trở lại. Over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem Enough. has... Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever Ông hiệu patience I trưởng này had left. không tin là bọn If yêu you're tinh nó lucky, đang nổi we dậy. might still be able to get you sorted this evening. Ông Black này là chắc là tổ tiên của I'll be in touch. Sirius Black à? Sirius Black là tôi nhớ biết đọc tên lắm. Ông đấy là cha đỡ đầu của Harry Potter đấy. Dòng họ Black là một dòng họ phù thủy cực kỳ nổi tiếng trong Harry Potter, một trong những dòng họ lớn của phù thủy. Kia là giáo sư Weasley. You're just in time. Bà này chắc là tổ tiên của Ron Weasley đấy, bạn thân của Harry Potter. Ta sắp được đội chiếc nón phân loa. Cuối cùng mày sẽ phân tao vào nhà nào đây? Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? 16 mẹ rồi.
You come here with preferences and preconceptions, certain expectations. Đúng rồi. Mong chờ được khám I'm phá. looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. I wonder... I detect something in you. A certain sense of... what is it? Tham vọng. Is it ambition? I may seem single-minded, but it is important to go after what you want from Trở life. thành một phù thủy mạnh vãi lìn, không ạ? Interesting. You've recently learned that you possess a rare ability. I detect a growing sense of ambition, an eagerness for power. Không khát khao quyền lực lắm. Perhaps you belong in Slytherin. Cho nên thuộc về Slytherin. Không ạ. Slytherin thì nó lại là nằm ở giữa. Tôi là nằm ở cái loại giữa Slytherin và Gryffindor, hiểu không? Đấy, tôi sẽ trở thành một Gryffindor, nhưng mà lại mang dòng máu của Slytherin. Đấy, tức là gấu VL. Thằng nào bướng là đấm, hiểu không? Đừng chạm vào cậu. Possess a willingness to forge ahead alone when you must. Cái mũ phân loại này nó sẽ phân loại mình theo cái tiêu chí của nó. Tuy nhiên là như Harry Potter nói là mình được quyền lựa chọn. Ông hiểu không? Mình được quyền lựa chọn nhà theo mong muốn của mình khi mà mình đề xuất về cái mũ phân loại. Better be Gryffindor. Gryffindor. Vỗ tay đi anh em. Nhà Gryffindor từ hôm nay sẽ xuất hiện siêu phù thủy. Rồi, vỗ tay đây, vỗ tay đây. Oh, and one more thing. Và còn một điều nữa. Due to the unfortunate Nhưng injury không on may the tại pitch sân in đấu last trận chung spring's kết mùa final, xuân vừa this rồi, year's giải Quidditch Quidditch năm season nay sẽ bị has hủy bỏ. been cancelled. Đéo chưa Quidditch kìa. Enough. It's not as though Ta I've đâu cấm là banned các trò flying bay đâu, altogether. nhưng đừng có chọc tức ta. Don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do Tức là before cái tính classes năng begin chơi tomorrow. Quidditch của cái phần game này nó sẽ bị loại bỏ. I said, I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Vâng, rất vui được Nice gặp to meet you cô. as well, Professor. As Deputy Headmistress, Hiệu it is phó. my distinct honor to show you to your common room. Ok. Right this way. Vâng, cô đi đi. Ôi, đây chính là không gian mơ ước đấy It's anh em most ơi. uncommon for a student to begin as a fifth year. Việc mà học It sinh should bắt be đầu năm quite thứ an 5 là rất adventure. hiếm, có thể là một hành I'm trình thú looking vị. forward to it. Và I đương nhiên remember the cô ơi, first time I entered the Gryffindor common room after being sorted. You were a Gryffindor. I am a Gryffindor. Never could remember the password when I was a girl, however. Password? Password? đây là bức tranh bà béo. The password is Grata Domum. Grata Domum. Grata Domum. Grata Domum. You may enter. Trời ơi, đúng rồi, chính là nó Well ông done. ơi. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. Cảm ơn cô. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Ôi, ôi, buổi sáng kìa. Ôi cái không khí này phê thật sự ạ.
Đây là giường tôi không ạ? Like Có vẻ như mọi người đi hết rồi. Tất nhiên là nên đến phòng sinh hoạt chung. Chào mừng tìm phòng sinh hoạt chung. Đây là sách vở của tôi. Đây là bàn của tôi. Đây đéo biết có phải chỗ của tôi không, nhưng chắc đéo phải vì tôi đéo có chỗ. Giường đơn. Ở đây có cái giá này không biết để làm gì. Giường khá là sạch. Tôi tự hỏi là tôi dậy tôi có giờ gấp chăn màn như vậy không? Đây là một bức tranh của một học sinh nào đó đang cầm một cái cúp. Đây là giường của các bạn khác. Một phòng thì có 4 giường. Có 4 giường một phòng. Ui, tất cả đều là bằng gỗ hết. Sweet thật. Chúng ta cần tìm phòng sinh hoạt chung. Trong chuyện thì phòng sinh hoạt chung nó ở bên dưới. Ui, bức tượng này di chuyển anh em ạ. Nhưng mà tôi cứ đi mò một lần thế nào. Ui giời ơi. Anh em thấy có tuyệt vời không? À đây là lại một gian phòng. Lại một gian phòng khác. Ok. Tôi có điện thoại, em đợi tí nào. Tưởng điện thoại gì quan trọng. Anh ơi, em ở bên nhà cái. Chết tôi không. Suốt ngày cờ bạc. Cờ bạc là không tốt nha anh em. Thỉnh thoảng có trận bóng nào hay thì anh em thả tí cho nó có không khí thôi. À bên dưới này chắc là sảnh chung đây. Đây là một cái góc để chill thôi. Không có gì ở đây hết. Có rất nhiều tranh của các vị tiền bối và rất nhiều cúp ở đây. Tôi đếch biết là cúp gì. Xịn quá. Đây là có một cái hòm nhưng bị khóa mất rồi. Đây là đường đi đâu đây? Ai à? Seems that's off limits to me. Ai à? I suppose I'm not allowed up there. Tôi chắc chắn là đường này là lên ký túc xá của nữ, phòng ngủ của nữ. Đấy, ngày xưa Harry cũng bị phát như thế anh em ạ. Hi, hello hai em. Ui, em này nhìn xinh gái phết này. Rồi, xuống đã. May mà cậu ấy không thể đánh thức ăn cho rồng. Rồng kêu tội nghiệp từ bộ. À. Thế tức là cái tin đồn về mình đã được đồn khắp nơi rồi đấy. Hall chess. Cờ nhà. Nói chuyện với Cressida. I don't know what I'm doing wrong. It's not a complicated spell. I should be able to do it non-verbally. Why is this not working? Oh, hello there. Welcome to Gryffindor. I'm Cressida. Pleasure to meet you, Cressida. Splendidly theatrical arrival to the sorting ceremony last evening. Made it in by the skin of your teeth. Muộn đâu, anh đến chuẩn giờ. Professor Fig's protege. Cậu có vào học trò cưng của giáo sư Fig không?
Ừ, đúng rồi. I'm not sure I'd say that, but I did study with him a little before we arrived. Blast! I was hoping he might have given you some advice on non-verbal Dùng casting. phép thuật không lời. Is that what you were trying to do just there? Pháp luật mà không cần phải cast. Oh, yes. Having a spot of trouble. I've mastered the charm using its incantation, but this is proving a bit trickier. Don't worry, you'll get it in the end. Oh, I hope so. If I can get it, Professor Ronan's sure to be very impressed. I'm just going to keep at it. Dùng phép thuật Is it không lời really khó không? that difficult to cast non-verbally? Oh, yes. And if you don't get it just right, the results can be, Giờ không cần phải shall we đọc, say, không cần phải cast phép anh em ạ. Once, I tried to cast Depulso non-verbally on a goblet in the Great Hall and ended up launching Professor Sharp's Yorkshire pudding into his face. He was not happy. Do most students know how to cast non-verbally? Not at all. Hogwarts doesn't teach non-verbal casting until the 6th year, and even then, many struggle with it. I'm simply trying to get ahead of the game. Năm thứ 6 mới được học cái phép thuật không lời. Well, good luck with Giờ it. cast It phép was mà nice không to cần meet phải you, nói. Cressida. You as well. Enjoy your first day. Cressida, được, ok. Bé này có vẻ dễ gần này. Nelly was still anything for attention. Don't fall off this time, Nelly. The professor could arrive any moment. Nelly, đây mình cần nói chuyện con này. Who does Nelly think she Làm is? sao để nó xuống nhỉ? Shame you weren't born with wings, Nelly. I don't want I'm to get sure in you'd trouble the use first them. day. Alo, alo. Who does Nelly think she is anyway? Xuống nè. Don't fall off this time, Nelly. If I get caught, I shan't defend you. Why is everyone so highly strung? It's perfectly safe. Bà này chắc là Well, hello. bà thích Don't mind me. I nhảy find nhót it này. helpful to change my point of view now and again. Put things in perspective. Once I made it to the top of Gryffindor Tower, from the outside, without a broom. Lên tính tháp Gryffindor không một chỗ. I'm Nelly, by the way. Nelly Tên là Oxfire. Nelly. I've heard rumors about what happened to you on your way to Hogwarts. Is it true? About the dragon? Yes, our carriage was attacked by a dragon. Crikey! I can't believe it. How thrilling! And also terrifying. Anyway, you've certainly brought some much-needed excitement to Gryffindor. And Hogwarts, for that matter. Thầy bảo gặp bí mật mà sao cả trường ai biết thế? What exactly are the rumors about my journey to Hogwarts? That you escaped a dragon attack? Isn't that enough? Most of us arrive via train or boat. Not having just escaped the jaws of a dragon. Of course it's got people talking. À, mọi người chỉ Word biết travels về cái fast việc at mà mình bị Hogwarts. con rồng đớp thôi, chứ còn trong cái hầm Gringotts thì mọi người không biết. I take it you're not afraid of heights. It's something I've always done, since I was little. My mother once found me on the roof when I was 5. Still has no idea how I got there. But Nelly with all này the là thích độ strange cao. hallways and rooms Ok. in the castle, and everything lurking in and outside the grounds, you don't need to scale a tower to see something incredible here. Cậu bao giờ đối mặt với con rồng I'd chưa? imagine most students have never seen a dragon. Have you? Goodness, no. And I've never heard of one attacking a carriage like that. Not enough meat in a carriage, I think. Ok, rất vui được gặp I'm cậu. sure I'll be seeing you around, either in our common room or when Tôi you chắc sẽ gặp lại cậu scale thôi, your có thể next trong phòng sinh tower. hoạt chung của chúng ta hoặc You khi cậu never đang leo know. trèo đâu đó. Bye for now. Ok. Ôi mẹ lại nhảy lên. Còn hấp này. Hấp vãi lịt. Thôi chào đi. Giới thiệu bản thân với Gagret. You'll like it, trust me. Teach me everything going. In fact, Sure you don't want to try it? Brewed it myself. on that train and go home. Hello, you're the new 5th year. Cậu là tân sinh Pleased lớp to 5 meet à? you. Rất vui I'm gặp Gareth cậu. Weasley. Tôi là Gareth Heard about your Weasley. travels here. Can't believe it. Tôi nghe về Glad hành you trình and của cậu Fig ở đây were rất right. khó mà tin được. Is it true that someone from này the là ministry Weasley was này, with you in the tóc đỏ carriage? này. Oh, yes. Này A có friend of Professor họ hàng Fig's. gì với ông bà hiệu phó?
Oh, didn't mean to pry. Nasty business, dragons. Again, very glad you're here. Thank you, Gareth. So am I. Are you Có quan hệ related gì to với Professor Weasley Weasley? không? I Giáo am. sư Weasley She's không? my aunt. À, là gì hả? You must be able to get away with anything. The opposite, actually. Aunt Matilda tends to treat me as if I'm a first year, keeps too close an eye on me. It's all a bit suffocating, to be honest. Still, she means well, and she's an incredibly powerful witch. She'll have your back. Gì là một phù thủy rất mạnh. Kinh quá nhỉ? Are you having butterbeer for breakfast? Bia bơ. Oh no. I've been perfecting a recipe Bia bơ I là came một up with trong over the thức summer. uống cũng I'm cực kỳ nổi almost tiếng trong Harry there, Potter. based on some reactions that may need a bit more Mà work. từ khi mà ra chuyện thì cái bia bơ này là người ta bắt đầu người ta sản xuất để bán. Mình muốn thử một cốc mà không biết mua ở đâu. Seems you enjoy thằng này brewing. thích độc dược. Might I assume that you've a talent for potions of all sorts? Well, as I see it, there's little difference fundamentally between brewing a modification to butterbeer and a Wiggenweld potion. Though I'm not certain Professor Sharp would make the connection. He doesn't appreciate my creativity as much as you might think. Thằng Gareth Weasley này vẻ thích kiểu điều chế, sáng Well, it chế was các nice kiểu. meeting you, Gareth, and thank you for the insights on your art. Pleasure to meet you as well. Good luck today. New Gryffindor. Professor Weasley's waiting for you outside the common room. Nothing to be learned at Hogwarts that one cannot learn out in the world. Of course. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. Kỳ thi phép thuật They thường will đẳng. determine what type of career Nó you giống can kiểu have when you leave here. gần như là After kỳ thi tốt much nghiệp. discussion with the headmaster and the Nó là Department kiểu of Magical Education at the đánh Ministry, giá năng lực we've của devised something extraordinary to pháp ensure sư your anh em. success. Here you are. Gì đây? What is it? It is a wizard's field guide. Quyển sách cấm nang thực It địa will cho help pháp you to sư. keep Nó track sẽ of giúp what cho you theo are dõi những learning, thứ mà so cho that you cần biết để master có thể vượt all qua that's năm thứ 5. expected of a fifth year. À, đây là You would be guidebook, wise to take sách full hướng dẫn. advantage of this Cho nên exceptionally tận dụng các tiềm valuable năng của nguồn resource. tư liệu quý giá cực kỳ này. Ok. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. Nhìn nhau mà nhìn. The guide will give you opportunities to practice your magic and đi đông này. educate yourself about wizarding lore. Ok cô ơi. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Do keep up. Cô yên tâm. Em The guide appears to have some information for you about that painting of poor Barufio. Revelio. Simply cast Revelio on it, and we'll see what the guide says. Bức chân dung của Barufio. Bức chân dung này mô tả bác pháp sư Barufio nổi tiếng về thần dược bổ não và cũng là một ví dụ. Khi một thần chú bị đọc sai sẽ tai hại như thế nào. Ông ta từng phát âm S thay vì F và cuối cùng nằm lăn ra đất với một con trâu đen lên ngực. Thử thách của cuốn cẩm nang là cách duy nhất để nhận thêm điểm kinh nghiệm. À ok.
Tức là anh em sẽ phải sưu tập. Ok. Revelio. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that. Để up inside level and thì outside mình of the castle. phải chịu khó đi tìm những cái như vậy ở trong tòa lâu đài. Này khóa rồi. No time to waste. You've classes to attend. Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Bột floor. Trong truyện thì bột floor là cái dùng để dịch chuyển tức thời đến một cái địa điểm nào đó. Đấy. Một floor, ok, là dùng để dịch chuyển nhanh trong tòa nhà, đỡ phải chạy. And here we are, quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Đây, phía trước này là sảnh trung tâm anh em ạ. You can get almost anywhere in the castle quickly from Từ Central sảnh Hall. trung tâm họ có thể đi tới bất kỳ nơi nào trong tòa nhà. Trung tâm nằm ở đây, đây chính là trái tim của lâu đài. Đây chính là ngã tư vua của chúng ta. That should be all for now. You'll be expected to attend both charms and defense against the dark arts classes today. Okay. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Để bổ sung đồ dùng. Có thể nói thêm về lớp học bổ sung không? Charms class. Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. Ok. Đây, lớp phòng chống nghệ thuật hắc ám. Can you tell me more about the defense against the dark arts class? Defense against the dark arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of defense against the dark arts is required for those who aspire to become không muốn trở thành thần sáng. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education em có in thể that hiểu đơn regard. giản, nó là gần như kiểu cảnh sát đặc nhiệm ấy. Chuyên đi săn mấy cái bọn phù thủy ác ám. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Wow, chúng ta phải giữ bí mật. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems.
Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? Có chứ, thầy làm sao ấy nhỉ? I did my best, but I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Mở thông tin cẩm nang, mở bản đồ này. Biểu tượng màu vàng này là đại diện cho nhiệm vụ chính. Hoàn thành nhiệm vụ chính sẽ tiếp nối cốt truyện. Ok. Một số nhiệm vụ bị mở khóa sẽ bị khóa do yêu cầu về thần chú hay cấp độ cụ thể. Trong trường hợp đó bạn cần phải đạt được cấp độ hoặc là phép thuật yêu cầu mới có thể kích hoạt được nhiệm vụ. Ok. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Revelio. Dùng la bàn phép thuật. À đây. This cannot possibly be as difficult as it seems. Đây có gì nhỉ? Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind, but I'm not sure what to do next. Are there any other empty paintings like this around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. If I have the time, I may look. Could be intriguing.
I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Lumos. Do come and find me if you... That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. À đây là trên này nó có hình này. Trên bức tranh này có hình, nó ở bên dưới cầu thang. Dưới cầu thang. Đây là đang ở dưới cầu thang này. Đây có một cái cầu thang này. Nó ở bên tay này. À đây. This looks like the location from the painting. Let's get you back to your frame, little moth. Thả con bướm này vào bức tranh. Và bức tranh ấy nó sẽ chỉ ra con bướm ở đâu. Ha! I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Dùng cái này mình sẽ được tăng level đấy. Ok. À đây. Phải nói chuyện với con này. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? Tôi đi theo các manh mối. I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! Revelio! I should have seen that. Bé này tốt tính phết đây. À, mình lên level kìa. Level 2. Bây giờ là mình cần đến lớp bùa chú đi. Cần đến lớp bùa chú. Revelio. À đâu? Đây. Ui, mẹ lâu đài rộng thế. Suy thật sự. Revelio. Không có gì có thể ăn được không ạ? À, đây có một con bướm. Lumos. Nó ở trong một cái sảnh hoa à? Tôi chưa nhìn thấy cái này bao giờ. Rồi, tính sao? Revelio. Lên trên. I cannot do this for all eternity. Leave me be. Ôi, hồn ma, hồn ma. Ôi, ai? Vậy? Rồi, tính sao? Đi tìm lớp học đã. Professor Ronan tends to go. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Bắt đầu. Ta sẽ tham dự lớp học đầu tiên. Đó là lớp học bùa chú. Here, behind you. There is an open seat here. Nát sai. Hello, I am Nettie. Tôi tên là So Nettie. you are the new student. Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. Have you met Professor Ronan yet? Chưa. Giáo sư Ronan. Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Hơi hầm tí. Now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Khác biệt giữa đổi màu và bùa chú tăng trưởng. Anyone?
Anyone? I am afraid it is too late to study now. The summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Còn học sinh thì dốt vậy cứt. It seems that we are in dire need học rồi of mà. review. Nhớ Everyone cái get gì into vậy? pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Cứ để cậu Now phải thể let's hiện. put those Thể hiện textbooks nó vậy. to use as the blunt Đến lúc objects là you mình thể so hiện believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Chúng ta sẽ học Asio. Triệu hồi. Phép thuật triệu hồi Asio. Accio. That is not bad. Đương nhiên. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Nati. Very Con good, này có vẻ everyone. là That's học enough sinh of giỏi that. à? Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking Ok, đi ra we ngoài. might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. Tôi là thiên tài của những thiên tài cơ không ạ? Không hiểu không? Siêu phù thủy. Sân trường. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? Như nào? Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm nút at the last đá gán. possible moment. Now, think of Để this làm like phép. gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you are Đây, ví summoning dụ them như con này. toward you. The trick is to pull X. the sphere as far as possible, but not a Và bit giữ. more. Splendid! À, hiểu. Ấn X, xong vẫn giữ RT. That's it! Not to worry. Ồ, cái này là hơi mạnh. Very good! Ok. Đã hiểu. Very good. Points to Gryffindor. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Thi với online, thi với Netty à? Đây này Netty à? Chơi với anh nào? You be the blues just as before, and Miss Onai, Mình là màu you xanh, are playing Netty red. sẽ là màu đỏ. Clear? Ok, Yes, clear. sir. Yes sir. Bisha. Kém thế. Được có 30 điểm à? Nhìn đây Natty. Splendid! Let us see this. Ghê đấy. There we go.
Sao mà đỏ được với cậu? Ôi chơi bẩn thế. Con lợn chơi bẩn nhá. That is how it's done. Ôi mẹ con lợn chơi bẩn thế nhỉ? Rồi không sao. Không sao không ạ. Not exactly your typical lesson, is it? Không sao. A perfect score. Remarkable. Tôi đã bảo rồi ôi. Tôi là thiên tài cơ ông ơi. Let us make this a bit more interesting. Thú vị hơn chút nữa. Thầy hơi nhiễu nha. I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Watch this. Ok đấy. Được. Yes. But try not to be nervous. You are doing quite well. Ôi hơi mạnh rồi. To the best of us. There we go. Thôi không sao. That's it. Be sharp. Con lợn này chơi hay thế nhỉ? Action. Oh dear. Mua mới đau như này. Very good, both of you. Well done. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my Tôi fourth chuyển year. đến đây từ My Ugadu. mother received an offer to teach divination Mẹ here. của tôi nhận được một đề nghị Before I dạy lợi knew it, tiên tri ở we đây. had left Uganda Ai and were chà. halfway around the world Lại at con a ông cháu new cha school in rồi. a new country. Ugadu. Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu. Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in Là the trường dạy phù world. thủy lớn nhất thế giới cả. So yes, bigger than Hogwarts. To hơn But Hogwarts it à? never Kinh quá seemed nhỉ? intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Wagadu trông như nào? Ghê Is vậy. Wagadu a castle like Hogwarts? Tôi chưa It nghe tên suggests cái trường này mountains bao of giờ. the moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. Thế à? Sao mình không biết nhỉ? Phép thuật ở Ugadu có khác không?
This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu là uses không one. dùng đũa phép à? Kinh vậy cơ. Đũa phép này loạn à? Spells cast without a wand must be less powerful than those cast with a wand. No, not at all. Wizarding magic cast without a wand is just as powerful. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems Con very bé này ở cái trường vớ vẩn. Đũa phép của phù thủy. Đũa phép cơm nguội mẹ tôi dùng. It's nice to learn about another wizarding school. Hơi khỏe luôn. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Bà Until này next time. bị cái bệnh gọi là sao? You can use Accio on humans. Quá tự tin về dân tộc phải không? You'd be using it on clothing to be precise. Hay giống Harry Potter nhỉ? You know it won't work on Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a bit mad. Ông hơi khủng thật. Ui, giống Harry Potter thế à? Revelio. Trong này có gì không? Hermione này. After my brother learned the summoning charm, it was constant Accio this, Accio that, cutlery flying everywhere. Quite unsafe, really. Sorry thầy nha. Accio. Revelio. A word, if you would. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Ok thầy. Hoàn thành lớp học bùa chú. Nhiệm vụ. Bây giờ mình cần phải đi học phòng chống nghệ thuật hắc ám. Chúng ta đã nâng cấp được sách cẩm nang. Nhận được một cái kính. Nhận một cái găng tay. Nhiệm vụ. Chúng ta chưa có gì đặc biệt đây cả. Trang bị là chúng ta có thể trang bị vào đây này. Đấy, đeo găng vào này. Đeo vào chứ. Đây là đeo chưa ta? Đây là đeo này. Đeo kính vào này. Ý giời ơi. Đẹp dai đẹp dai. Mũ, chúng ta có một cái mũ này. Nhìn hơi đần. Chúng ta có một cái khăn quàng cổ. Cổ này không có đặc tính phép thuật gì cả. Đũa, chúng ta chưa có đũa phép. Chúng ta có gì đây? Áo choàng à? Ok. Có áo choàng và một cái áo trong. Ok. Revelio. Hello there. You're the new student, aren't you? Hello. You wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms.
I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Rồi sao? Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. Thông tin nhiệm vụ là mình có nhiệm vụ gì à? À không, chỉ là nói chuyện với nó thôi. Ok, tôi sẽ save game lại. Sẽ save game lại. Ở đây. Nghỉ ngơi cuối tuần. Mai sẽ tiếp tục nha.